So, what do you often do in your free time? Oh, I don't find I have a lot of free time anymore. Yeah. But because the work is kind of 24 hours, but Yeah. I also have a new son now, so he's 10 months old, so he takes up a lot of my spare time. So. Your new son here? Yes, Yeah. he came today, but Is that a Thiên Ân house? yeah, so he doesn't. Tin An is a shelter for children who are blind, who need extra support. Okay, just wait because I have to say hello to the audience here. Thưa quý vị, nãy giờ thì quý vị cũng thấy cuộc trò chuyện của chúng tôi và chắc là quý vị đang rất là tò mò không biết là nhân vật của chương trình Việt Nam trong tim tôi số lần này sẽ đưa quý vị đi đâu. Hiện nay thì chúng tôi đang có mặt ở mái ấm Thiên Ân, nơi nhận được nhiều sự trợ giúp từ tổ chức Sài Gòn Children Charity, và bên cạnh Nguyên Khang chính là nhân vật của chúng ta, ông Paul Finis, giám đốc điều hành của tổ chức này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng vào trong để tìm hiểu thêm về những hoạt động nhé. Thank you, guys. Then we go inside. Yeah. Come in. Do you know exactly how many children here? I think there are about 30 here at the moment. Yeah. That's they can't get too big. They haven't got too much room for more. But I hear the music. Yeah, I know. They are playing piano. Music's a big part of Thiên An, I have to say. Phong, who runs Thiên An, is a big musician, I have to say. So where is the music class here? Hi. Xin chào các em. Xin chào. Hi. Nice to see you. Lovely to see you. How are you? Excellent, great. Your English is better and better. Yeah? Great. Well, thank you for coming today, and thank you for being part of a TV show about Saigon Children's Charity and about the fantastic Thiên An. Chào các bạn, rất vui là gặp các bạn ở đây, và có lẽ là tiếng nhạc đã đưa chúng tôi đến với hội trường của chúng ta. Ở đây có tất cả bao nhiêu bạn biết chơi đánh piano, có thể giơ tay cho chúng tôi thấy được không ạ? Cũng khá là nhiều bạn đúng không ạ? Hello. Hello. Hi. My name is Paul. Chào các bạn. So just take a seat, Paul. Hi, my name is Paul. Xin chào em. Khỏe không? Khỏe. How long have you been working with Thiên Ân house here? SCC has been working with Thiên An off and on, I think, probably for most of the time that Thiên An's been going. We support it in lots of ways. Sometimes with cash to help some of the children and young people go to school. But then sometimes with equipment. They have IT classes here now, music classes, a whole variety of things. But our function at Saigon Children's Charity is all around getting the young people into school and then helping them. And I'm really pleased to say that Phong, who runs Thiên An, has there are now 5 children young people actually at university, which is a real credit to the work of Thiên An and Phong as well. Vâng, xin mời thầy ngồi đây ạ. Thầy ngồi đây đi. Dạ vâng. Thưa thầy, thì bên mái ấm Thiên Ân của mình là nhận được cái sự giúp đỡ của Sài Gòn Children Charity từ lâu chưa thầy? Vâng, cũng khá lâu rồi. Cũng nhận được nhiều sự trợ giúp của SCC về nhiều mặt ha. Ví dụ như là tí nữa các anh có thể qua xem cái thư viện ha, thư viện sách chữ nổi về sách giáo khoa cho các em đi học. Rồi một số các máy vi tính để cho các em, rồi ngay cả những cái thiết bị như là hệ thống phòng cháy chữa cháy, những cái bình phòng cháy chữa cháy, rồi hệ thống thu lôi, rồi máy lọc nước ha. Rất nhiều cái sự hỗ trợ quý báu mà của SCC dành cho chúng tôi, và cả những học bổng nữa. Ví dụ như là có những học bổng để cho các em khiếm thị đi học về massage ở Đại học Y Dược đó, để sau đó các em nó có cái bằng, các em nó phải đi làm được, là rất là quý báu để cho các em, tất cả các em học các cái khóa massage đều có việc làm ổn định, rất tốt. Thưa thầy, như vậy thì thầy có một cái thời gian tiếp xúc với lại ông Paul đây cũng khá là nhiều đúng không thầy? Thì bản thân của thầy cảm thấy như thế nào về ông Paul? Thì thứ nhất là ông trong công việc ông rất là năng động ha, tiếp xúc rất là vui vẻ, và tôi thấy rằng
tôi có được dự như nhiều buổi nói chuyện, ông thấy ông có những cái ý tưởng rất là hay ha, trong cái việc mà gây quỹ, những cái việc mà tạo ra những mối liên kết như các nơi đấy. Vâng, thì ông làm những điều rất tốt. Có lẽ là Nguyên Khang cùng với lại ông Paul sẽ đi thăm một số lớp học khác nữa. Chút nữa sẽ quay trở lại đây, mà nghe này nói là thầy sẽ làm một cái ban nhạc ở đây để mà thử xem mọi người đã kết hợp với nhau như thế nào, đúng không ạ? Cảm ơn thầy rất là nhiều, cảm ơn các bạn. Chút nữa thì chúng tôi sẽ quay trở lại đây. Có lẽ bây giờ thì Nguyên Khang cùng với ông Paul sẽ qua lớp học khác. Mr. Paul, we can go to other class to visit. Okay. Hôm nay thì Nguyên Khang cùng với lại ông Paul lại tiếp tục đến với những cái lớp học khác, cũng như là nơi mà các bạn sinh hoạt để tìm hiểu xem về cuộc sống của các bạn ở đây. Xin chào bạn. Xin chào, mình là Nguyên Khang của chương trình Việt Nam trong tim tôi, và đây là ông Paul, người của tổ chức Sài Gòn Children Charity. Xin chào em. Okay, can you take a seat? Rồi, ok. Thấy bạn hôm nay ăn mặc chỉnh tề quá, định đi đâu đấy? Dạ em đang chuẩn bị đi về quê Đi về quê hả? Như vậy là hết hè rồi, chuẩn bị về nhà hay sao? Dạ bây giờ chuẩn bị em về nghỉ hè. Thế thì bạn sống ở đây cảm thấy như thế nào? Dạ em sống ở đây em cảm thấy rất vui và hòa đồng với anh em, tất cả thầy cô anh em bạn bè ở đây. Nhưng mà Nguyên Khang hỏi cái này một tí nha. Tức là ví dụ như là bạn rất là khó khăn trong việc nhìn với lại đi lại như vậy, thì một mình bạn ra bến xe sao? Dạ em có thể là một là có cháu em đón, hai là em đi xe ôm ạ. Đi xe ôm. Nhưng mà liệu có khó khăn cho bạn trong những cái sinh hoạt, hoặc là ví dụ như là trên đường về quê thì mình phải bắt rất là nhiều chuyến xe như vậy thì có khó khăn lắm không? Dạ không ạ, chỉ bắt có một chuyến xe thôi ạ. Một chuyến xe thôi. Thế thì ở đây bạn được học gì? Dạ em ở đây hiện giờ là những môn chính em học là học đàn với lại học thanh nhạc. Học đàn với thanh nhạc Vâng, thế thì ước mơ bạn sau này lớn lên muốn làm gì? Ước mơ của em thì thật chất là ước mơ nhiều lắm, nhưng mà ước mơ bây giờ ấp ủ lâu là coi như có thể là dạy lại chữ nổi cho những người khiếm thị khác. Vâng. Ngồi kế bên bạn đây là ông Paul, là một người là giám đốc điều hành của tổ chức SCC Sài Gòn Children Charity, là nơi mà đã gây quỹ để giúp đỡ cho mái ấm Thiên Ân. Thế thì nếu mà muốn nói một lời với lại ông Paul thì bạn muốn nói điều gì? Nếu mà muốn nói một lời với ông Paul. Vâng. Thì em rất là chân thành cảm ơn vì ông đã tài trợ cho mái ấm chúng em. Nhờ cái sự tài trợ đó mà chúng em mới có những cái phần đó để tụi em học. Vâng, cảm ơn. I just asked him that what did he want to say to Saigon Children Charity as you, and he said he want to say thank you very much because thanks of you he can continue his life and working. Yes. But I think what I want to ask you to say to him though is that he doesn't need to thank us. That it's absolutely right that he studies hard and he works hard and it's absolutely right that he gets to go to school, he gets to go to college, he gets to live as full a life as possible. That's what I want. That's what you want. I think that's what everybody wants. So and he shouldn't have to say thank you for that, right? You understand? Quê bạn ở đâu nhỉ? Dạ quê Bình Định ạ. Bình Định ai về Bình Định mà coi con gái Bình Định múa roi đi quyền đúng không? Tôi thấy bạn được chuẩn bị rất là nhiều đồ, chắc là được mọi người ở đây tặng rất là nhiều đồ khi mà về quê đúng không? Khi nào quay trở lại đây? Dạ có thể là đầu tháng 8 ạ. Tháng 8. Bạn tên gì nhỉ? Dạ tên Luật. Chúc Luật sẽ nhiều may mắn và niềm vui trong cuộc sống nha. Có lẽ là chúng tôi không làm phiền bạn nữa. Chúc bạn sẽ có một chuyến đi bình an. Cảm ơn bạn. Chào Luật. Nice to see you. Yes, good to see you. See you soon. See you soon. Chào. So what makes you want to join SCC? I think the main reason was I was working back in UK. This is the first time that I've worked outside of the UK. Oh, really? I'd come to Vietnam in 2000 and loved the country. It was somewhere I was really keen to come back to. But actually, it was just luck.
I saw an advertisement in 2007 for a job here, and it wasn't because it was in Vietnam, just in Vietnam, it was just the perfect job in the perfect place. So I applied for the job. I won't tell you what happened, but I didn't get the job to start with. It was a real problem. No, I really want to do this job. But I was very lucky that the person who was successful, who had been in Vietnam many years, and I think that they felt like the experience of Vietnam was really important rather than my experience, which is around NGOs. But actually the main reason I wanted to come here, apart from being in this lovely country, was in UK I'd begun to find that you have to spend millions of dollars sometimes to achieve any change here. And here we can achieve some change really quickly. $100, for instance, helps to put a child in school for a year. We were around me here, you'll see some of the young people working on computers. These computers were given to us free by RMIT, the university RMIT. And so it's easy. Sometimes things don't even have to cost money, and yet you can begin to change lives. Tôi nghĩ rằng là nếu mà một ai đó có cơ hội bước chân vào SCC rồi thì sẽ bị cuốn hút bởi SCC, và đặc biệt là bởi những cái công việc mà SCC hiện đang làm. Bởi vì những gì mà hiện bây giờ mọi người chúng tôi đang làm ở đây là để góp phần và làm cho một cái cuộc sống của từng cá nhân, những con người mà đang cần sự hỗ trợ được tốt hơn. So what is your plan in the future for SCC? Actually, that's a good question. SCC's main function is to help children and families to escape from poverty, and we do that by getting them into school and by keeping them at school. It has become easier the last 20 years for kids to get to school, wherever they are. Still, it's a little problem if you're in the very rural parts of Vietnam. It can still be difficult. But SCC is now going to be focusing much more on what happens when they leave school. Do they have the skills they need to get a good job? Do they have the confidence? Do they have everything that they need to find a job that will pay them enough to help them and their families to escape from poverty? So our focus much more now on vocational training, on life skills, on careers advice, that kind of thing. So thank you very much for sharing with us your story. Before we finish the program, you want to say anything to the viewers? Well, yeah, of course, Kang. I'd just like to say, Vietnam, chom tip toi. Thank you very much, and I hope I will have a chance to listen to more story, your memorable things that make you want to stay here longer than you expect. Thank you. Thưa quý vị, chúng ta vừa đến với những lời chia sẻ từ phía ông Paul, và hy vọng rằng quý vị đã khám phá được những điều thú vị từ nhân vật của chúng ta, cũng như mà tình cảm mà tổ chức SCC đã dành cho mái ấm Thiên Ân. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong số lần sau nhé.